Hello, everyone. Thank you for coming to today's Zoom. We would like to highlight that Rinpoche has started a new Facebook page under HE11 Jose Kujing Rinpoche. Can all of you please follow the new page as the old page is no longer available? Thank you very much and hope you will enjoy today's practice.
What time there? Good evening, Rinpoche La. Good evening. Yeah, okay. Sorry. Good evening. Can you hear me clearly, Rinpoche La? Yes, now I can hear you. Yes. Yes. How do you arrange this? Okay. So everyone, Tashi Delay, and hope you all are well. Thầy xin được chào tất cả quý vị đạo hữu và thầy hy vọng rằng là tất cả quý vị đạo hữu đều mạnh khỏe, bình an. And today is Guru Rinpoche Day, and I'm going to share some teaching here, and we can talk a little bit there and also practice a little bit together today. Ngày hôm nay là ngày vía của Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh, cho nên là thầy sẽ giảng pháp một chút về Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh. Sau đó thì chúng ta sẽ cùng nhau thực hành cầu nguyện đến Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh. So you all know, as I think on the very special day of Guru Rinpoche, we always kind of like a practice and do kind of practice of Guru Rinpoche. The main purpose of our practice is to actually to connect with the Guru Rinpoche. When we say connect to Guru Rinpoche, or when we connect to the Buddha, we also connect to Guru. This is a very important thing that we need to understand as a practitioner. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau cầu nguyện thực hành đến Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh. Bởi vì hôm nay là ngày vía của Đức Liên Hoa Sinh. Cái mục đích của việc thực hành cầu nguyện đến Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh là để có cái sự kết nối với Đạo Sư Liên Hoa Sinh. Và khi mà chúng ta kết nối được với Đạo Sư Liên Hoa Sinh thì đồng nghĩa với việc là chúng ta sẽ kết nối được với chư Phật và kết nối được với các bậc thầy của chúng ta. Đây là một điều rất là quan trọng mà chúng ta cần phải hiểu khi mà chúng ta thực hành. Because through the practice, particular instruction and the practice, these actually really bring us very close to the Buddha, close to Guru and Buddhas through this kind of practice. Bởi vì là thông qua cái việc thực hành như thế này thì thực hiện các cái hướng dẫn của bậc thầy thì chúng ta sẽ có cái sự kết nối, sự gắn kết rất là gần gũi với các cái vị Phật cũng như là với Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh và với các bậc thầy của chúng ta. Thì đấy chính là cái mục đích của việc chúng ta thực hành như thế này. But it is very important to understand how we can make our practice very powerful, also kind of like genuine. That all depends on our devotion. That is all our devotion depends on the devotion. We call it devotion. Devotion is also kind of like a practice actually. The very practice of all the practice, especially Tantrayana, Vajrayana practice, it all depends on the devotion. So devotion becomes like a practice. Devotion is not some kind of start up. It's not some kind of just a kind of
a short period of time, just few seconds or few minutes, not like that. You know, devotion is like some kind of like trust. Devotion is some kind of like, you know, that the bound is beyond that the connection which we have, you know, as extraordinary beings. We have our bound with our parents, our children, our, you know, husband, wife, or friends, that bound. But here, our bound with the Buddha, Dharma, and Sangha is more than that. It has to be that, the trust, and then the belief and trust and confidence that we need to have more than what we have, the ordinary. So the devotion in Tibetan language, we call it Tepa, Mugu. There are many words there, but the main point here is it has to be a little bit more extraordinary kind of belief like that towards the Buddha, Dharma, and Sangha. Cái điều rất là quan trọng ở đây là làm thế nào để chúng ta có thể thực hành được một cách đúng đắn. Khi mà chúng ta thực hành đúng đắn ấy, thì cái kết quả, cái việc thực hành của chúng ta nó sẽ rất là mạnh mẽ, rất là hiệu quả. Và cái việc thực hành của chúng ta nó phải là rất là tinh khiết, nó phải rất là chân thực. Và cái việc thực hành của chúng ta nó có hiệu quả hay không ấy, thì hoàn toàn là phụ thuộc vào cái lòng sùng ngộ của chúng ta. Ở đây cái lòng sùng ngộ ấy, nó bản thân cái sự lòng sùng ngộ nó cũng là một sự thực hành, bởi vì là tất cả những cái việc thực hành Phật pháp Kim Cang Thừa hay là Mật Thừa thì đều phụ thuộc vào lòng sùng ngộ của chúng ta đối với đạo sư, đối với bổn tôn. Cái lòng sùng ngộ ở đây không phải là nó chỉ xuất phát, nó là chỉ là cái khởi điểm trong một vài giây hay một vài phút, mà cái lòng sùng ngộ đây nó thực sự phải là một cái niềm tin rất là mãnh liệt, và một cái sự gắn kết, một cái sự kết nối rất là mạnh liệt giữa chúng ta với bậc thầy, với đạo sư, với các bổn tôn và với các vị Phật. Ở đây nó không phải là sự gắn kết đơn giản giữa chúng ta với vợ, với con, tức là những cái sự gắn kết cuộc đời thường. Chúng ta có cái sự gắn kết với vợ con, nhưng mà cái sự gắn kết của chúng ta, cái sự kết nối của chúng ta với các vị đạo sư, với các bậc thầy, với các vị bổn tôn, với các vị Phật, các vị Bồ Tát, đối với tăng đoàn, đối với Phật Pháp Tăng, với Tam Bảo, thì nó là sự gắn kết phi thường, nó vượt ra ngoài cái sự gắn kết thông thường trong cuộc đời sống của chúng ta. Trong cái tiếng Tạng, cái lòng sùng mộ thì nó gọi là Tepa hoặc là Mivu, có rất nhiều thuật ngữ khác nhau để diễn tả cái lòng sùng mộ. Nhưng mà cái lòng sùng mộ của chúng ta ở đây nó phải là cái niềm tin tưởng, cái sự tin cậy, cái sự tự tin ở nơi Phật Pháp Tăng, nơi bổn tôn của chúng ta. Thì cái niềm tin đấy nó chính là nền tảng của việc thực hành Phật giáo Kim Cang Thừa của chúng ta. So that kind of devotion is very important to have, you know, when we, like for example, when we connect ourselves to Buddha, Dharma, and Sangha, when we make a prayer, or we can also say kind of the practice, you know. I think in the name of prayer is sometimes not so Buddhist term, because Buddhists, generally we talk with the other religion, when you talk about prayer means like, you know, it's a little bit different. The Buddhist prayer is a little different, actually, generally if speaking, you know. Prayer generally, the prayer compared with other religion, you know, Buddhist prayer is a little different. So here it's more like, you know, because we connect ourselves, our body, speech, and mind to Buddha's, you know, Buddha, Dharma, and Sangha, like that, you know, using our body, speech, understanding this three, you know, depth in us that connect to the, you know, the Buddha, Dharma, and Sangha, understanding different. And then why I say the prayer terms that we use in, you know, in Buddhist language, in Dharma language, prayer means usually says like, you know, you pray to a God, and the God give you blessing, God give you some kind of power, or God will kind of like, you know, like forgive you, something like that. That is not Buddhist belief or Buddhist teaching. Buddhist teaching is that we actually, yes, there is prayer, but like a prayer to Buddha, you know, pray to Avalokiteshvara, pray to Guru Rinpoche, like that we have. But at the end, we have to be Buddha. So that makes a big difference from the prayer, which generally internationally they believe in prayer means, you know, here we have to be. So therefore, you know, it's the best way to say like connect ourselves, you know, to the Buddha, connect ourselves to the Bodhisattvas, like that way. I think it's more accurate. But it is not just a word is not enough, but we also need to understand the meaning
and not just understand the meaning, but we also need to really feel. We really need to practice and feel, like that is very important. Ở đây khi mà chúng ta thực hiện cầu nguyện để chúng ta kết nối với Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng, chúng ta có thể hiểu rằng là chúng ta cầu nguyện, chúng ta thực hành, chúng ta kết nối với Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng. Nhưng mà khi mà chúng ta dùng cái từ prayer, tức là dùng cái chữ cầu nguyện ấy, thì nó không phản ánh được hết cái bản chất của cái ý nghĩa của Phật Pháp, của Phật giáo. Bởi vì là khi mà chúng ta nói đến cái chữ cầu nguyện ấy, thì theo nghĩa thế tục hoặc là theo nghĩa gọi là các cái tôn giáo khác ấy, thì nó không lột tả được hết cái hàm ý của việc cầu nguyện ở trong Phật giáo. Bởi vì trong những cái tôn giáo khác ấy, thì khi mà chúng ta cầu nguyện đến một vị thần linh, một vị thánh, một vị chúa, thì thông thường là chúng ta sẽ cầu nguyện là xin hãy ban cho con những cái ân phước, xin hãy ban cho con những cái sức mạnh, xin hãy ban cho con những cái gì kia, rồi hãy tha thứ cho con, xá tội cho con, vân vân. Thì đấy là cách thức mà cầu nguyện của các tôn giáo khác. Nhưng mà đối với Phật giáo ấy, thì khi mà chúng ta cầu nguyện ta cầu nguyện theo nghĩa của Phật giáo, cầu nguyện theo nghĩa của giáo pháp, thì tức là chúng ta kết nối bản thân của chúng ta đối với Tam Bảo, đối với Phật, đối với Pháp, đối với Tăng. Chúng ta dùng cả ba cái cánh cửa của mình, ba cái cửa của mình là thân, khẩu, ý để kết nối với cả Phật, Pháp và Tăng. Như vậy ở đây là chúng ta dùng cả ba cái cánh cửa của mình để kết nối với cả Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng. Và ở đây chúng ta phải hiểu theo cái nghĩa của Phật giáo là gì. Nếu như mà theo nghĩa của các tôn giáo khác thì là chúng ta chỉ cầu nguyện và chúng ta nhận lại từ phía các cái vị mà chúng ta cầu nguyện. Nhưng ở đây trong Phật giáo thì đấy lời Phật dạy là gì? Khi mà chúng ta cầu nguyện đến các vị bổn tôn như là Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, như là Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh, như là Đức Quán Thế Âm Bồ Tát, vân vân, thì cuối cùng lại là để chúng ta kết nối và cuối cùng thì chúng ta đạt được quả vị Phật giống như các vị đó. Đấy. Thì ở đây là điều khác biệt rất lớn giữa Phật giáo và các tôn giáo khác. Chúng ta cầu nguyện, chúng ta kết nối và cuối cùng là chúng ta đạt được quả vị Phật, quả vị Bồ Tát như các vị mà chúng ta cầu nguyện đến. Như vậy ở đây chúng ta hiểu cái việc cầu nguyện của chúng ta là cái sự kết nối của bản thân chúng ta đối với các vị Phật, các vị Bồ Tát đó. Như vậy là chúng ta không phải là chỉ thực hành cầu nguyện đơn giản, mà chúng ta cần phải hiểu cái hàm ý, cái ý nghĩa của việc cầu nguyện, và chúng ta phải cảm nhận được cái sự kết nối đó, và chúng ta phải thực hành để có được cái sự kết nối đó đối với Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng. So from the beginning, it's, I think, very important to understand that our nature, our mind itself is a Buddha nature. Our nature is a Buddha. So, so now, my practice, the purpose of practice is to understand that, to get to that point, And it is very important to understand from the beginning that my nature, the Buddha is actually inside me. It is inside. It is inside. It's not somewhere out there. Someone who came 1,000 years ago or something like. Then that is a little bit wrong direction. According to Buddha's teaching in the Buddha Dharma, in the Buddhism, it's very important to understand. That the Buddha is inside. Maybe the me inside. But that is first. It's kind of like a view. Okay. So now then the practice. Now how to reach there? That's a big question, right? Now to reach there, then the entire practice is there. Entire practice, like starting from the practice of starting from the understanding of samsara, suffering, birth, and then suffering, and the death, and taking rebirth again, and all these are, then it is very, very much with us, right? As long as we really not reach there, even though we know that, right? But knowing that is not enough. Nowadays, in the modern world, especially in the West side, or people who have very Western mind, they believe that just knowing that is enough and remain there and this and that. Of course, there are some high teachings who talk about that, and then that is not possible right now. We are very much, self is very much strong there, even though we say like 1,000,000 steps, there's no self, it will be there. It will not go away, but by saying that there's no self, we need to go through our attachment,
anger, hatred, all the negative emotion is the path. We have to go through that. We have to face towards all our wrongdoing, our faults, our mistakes, all the bad thing about us is important, so that we learn from that. We need to go through that. We need to observe what is mistake we have been doing. So to know that what is really the problem, even though that ultimately in the reality, I know it is like that. I know that Buddha nature is inside me. It's me within me. Buddha is inside me. But now I don't know that. I'm not Buddha for sure. Why I'm not Buddha? No. Even though my nature is Buddha, but so right now there's me, someone is there again in between that, the real Buddha, and then in between, there is one there. Now to deal with that, to overcome that, then it's very important to have the practice. Then it's very important to have all the practices. Yeah. Ở đây thì chúng ta cần phải hiểu một điều rất là quan trọng như thế này, là cái bản tâm của chúng ta, cái bản chất của chúng ta, đấy là bản tánh của Phật. Bản tánh của chúng ta chính là bản tánh Phật, và bản tâm của chúng ta chính là tâm Phật. Và như vậy là cái mục đích của việc thực hành Phật Pháp là gì? Là chúng ta cần phải hiểu ngay từ lúc ban đầu, khởi đầu khi mà chúng ta thực hành Phật Pháp là cái gì? Là cái bản tánh của Phật. Cái bản tánh của Phật, và Phật chính là ở bên trong chúng ta. Phật ở bên trong tâm của chúng ta, chứ không phải là Phật ở bên ngoài. Không phải là tìm Phật ở đâu ở bên ngoài cả. Không phải là tìm một cụ Phật cũng đã cách đây mấy nghìn năm rồi, không phải. Mà Phật chính là ở bên trong của chúng ta. Phật chính ở trong bản thân chúng ta, trong mỗi chúng ta đều có Phật tánh ở trong bản thân của chúng ta. Thì đấy là cái điều đầu tiên mà chúng ta phải hiểu, bởi vì đấy là cái quan điểm, cái quan kiến đầu tiên, hay còn gọi là cái chánh kiến đầu tiên mà chúng ta phải hiểu như vậy, là bản thân chúng ta, mỗi một chúng ta là đều có Phật tánh. Phật ở bên trong chúng ta chứ không phải là Phật ở bên ngoài chúng ta. Như vậy khi mà chúng ta thực hành Phật Pháp, bây giờ cái câu hỏi lớn đặt ra là gì? Làm thế nào để đạt được quả vị? Làm thế nào để đến được cái mục đích là chúng ta đạt được quả vị đấy? Thì đấy là một câu hỏi lớn. Để mà đạt được cái quả vị đấy thì chúng ta cần phải trải qua cả một quá trình thực hành. Chúng ta phải hiểu ngay từ đầu là gì? Cái cuộc đời này, cái luân hồi này nó là khổ đau đấy. Thì chúng ta cần phải thực hành để chúng ta thoát khỏi cái khổ đau này, và chúng ta đạt được đến mục đích cuối cùng. Mục đích rốt ráo của cuộc đời mình là đạt được quả vị Phật, đạt được sự giác ngộ và giải thoát. Chúng ta phải hiểu rằng là ngay từ khi sinh ra ở trong cõi luân hồi này là chúng ta đã khổ, chúng ta đã đau rồi. Sau đó thì chúng ta chết, chúng ta chấm dứt một cuộc đời. Sau đó chúng ta lại tái sinh, và chúng ta lại lặp lại cái quy trình sinh lão bệnh tử khổ đau như vậy. Bây giờ làm thế nào? Chúng ta biết rõ rằng là cuộc sống ở giữa La Bà là khổ đau đấy, và cái đích của chúng ta là quả vị Phật, là để giải thoát, là giác ngộ đấy. Nhưng mà làm thế nào để mà đạt được cái quả vị Phật đấy, đạt được cái đích cuối cùng đấy, thì chúng ta cần phải biết cách. Bây giờ thì ở trong cái thế giới hiện đại này, đặc biệt người ở phương Tây, người ta đọc, người ta đều hiểu là cuối cùng là sẽ đạt được quả vị Phật. Nhưng mà nếu như mà chỉ đọc, chỉ hiểu, chỉ biết để đấy thì không có cái gì thay đổi cả. Muốn thay đổi được thì phải thực hành. Chứ còn nếu như mà chỉ nghĩ, chỉ biết và để đấy, nói không làm thì sẽ không đạt được cái gì cả. Do vậy là thực sự là chúng ta cần phải thực hành. Bởi vì chúng ta biết được rằng là bản thân chúng ta là có đầy cái sự nhiễm ô. Đấy là gì? Cái bản ngã của chúng ta, cái tôi của chúng ta, cái sự sân giận của chúng ta, cái sự đố kỵ của chúng ta. Tất cả những cái cảm xúc nhiễm ô đó, chúng ta phải đối mặt với nó. Chúng ta phải vượt qua nó. Chúng ta phải nhận thức được tất cả những cái nhiễm ô của tâm thức của mình, tất cả những cái lỗi lầm của mình, tất cả những cái điều sai trái, những cái điều tiêu cực mà mình đã làm trong quá khứ. Chúng ta phải học cách để ý thức được về nó, để chấp nhận nó, và cuối cùng là chúng ta vượt qua tất cả những cái điều bất tịnh đấy của chúng ta. Và cuối cùng là để làm gì? Để hiện thực hóa được cái bản tánh Phật ở bên trong mỗi chúng ta, cái tánh Phật ở bên trong mỗi bản thân chúng ta. Bây giờ thì tôi vẫn là tôi, nhưng mà tôi biết được rằng là Phật đang ở trong tôi đấy, nhưng mà tôi vẫn chưa đạt được cái quả vị Phật đấy. Và giữa Phật và tôi là có một khoảng cách, và tôi phải làm gì để vượt qua được cái khoảng cách đấy, để từ tôi, từ cái được gọi là tôi đây, đạt được cái quả vị Phật. Thì chỉ có một cách duy nhất, đấy là thực hành Phật Pháp. Và chỉ có thông qua thực hành Phật Pháp thì chúng ta mới hiện thực hóa được cái bản tánh Phật trong chính bản thân mình. Thì đấy là lý do vì sao mà chúng ta cần phải thực hành Phật Pháp. Thì một chuyện làm. It is very important to understand that from the beginning that Buddha is really inside.
If we don't have that kind of understanding or knowledge, then what happens, the problem is that we look Buddha somewhere outside. We try to find Buddha outside. We try to Buddha in the statue, in the like this painting or something like that. You know, when our direction or when our view becomes like that, and then our practice is difficult. Practice becomes like a very it becomes not so powerful, not so helpful us to really enlightenment. To make it more closer to the enlightenment. What I'm trying to say is that really doesn't contribute to attending the enlightenment, the path of nirvana. That if we do not have that view, our practice becomes let's say we look outside Buddha is somewhere there, someone is there, that is Buddha. So then that becomes that kind of practice with that kind of view doesn't really contribute much to the enlightenment, right? Yeah. Như vậy là chúng ta cần phải hiểu rằng là gì? Đây là một điều vô cùng quan trọng là chúng ta phải hiểu ngay từ khi khởi đầu, khi mà chúng ta thực hành Phật pháp là gì? Là Đức Phật, là Phật tánh, nó ở ngay bên trong chúng ta, chứ không phải là Phật tánh ở bên ngoài. Nếu như mà chúng ta không hiểu về điều này ngay từ ban đầu ấy, thì điều là rất là có hại cho cái việc thực hành Phật pháp của chúng ta. Nếu như mà chúng ta tìm cầu Đức Phật ở bên ngoài của chúng ta, nếu như mà chúng ta tìm cầu Đức Phật ở trong các tượng Phật, nếu như mà chúng ta tìm cầu Đức Phật ở trong các bức tranh thang ca, thì đấy là một quan điểm không đúng đắn, quan điểm sai. Nếu như mà chúng ta nghĩ rằng là Đức Phật ở bên ngoài chúng ta, Đức Phật ở trong tượng, Đức Phật ở trong tranh, thì cái việc thực hành của chúng ta nó sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Và với cái quan kiến như vậy, thì cái việc thực hành của chúng ta nó sẽ rất là không hiệu quả, nó sẽ rất là không mạnh mẽ, và nó không giúp cho chúng ta đến gần cái quả vị giác ngộ, cái quả vị Phật, và nó không giúp cho chúng ta đạt được giác ngộ, đạt được niết bàn. Nếu như mà chúng ta vẫn giữ quan kiến là chúng ta tìm kiếm Đức Phật ở bên ngoài chúng ta, Đức Phật ở bên ngoài chúng ta, thì cái quan kiến đấy nó không giúp cho chúng ta sớm đạt được giác ngộ và giải thoát. If we have like that kind of view, the Buddha is outside, we have to go somewhere, we have to leave this samsara. See, now we have to leave samsara and we have to go towards nirvana. That idea, see, it brings like, the Buddha is out there, isn't it? Buddha is very far. Buddha is somewhere. There's a destiny, right? If we have that kind of practice, then the practice becomes, what I said earlier means that what I'm trying to point is that practice becomes like, not much improvement. What I'm trying to say is that practice does not bring that result of practice will not be so soon. It will take long time. It's the improvement or the result of practice is very, very slow. Điều mà thầy muốn truyền tải đến quý vị, cái thông điệp mà thầy muốn truyền tải đến quý vị ở đây là gì? Nếu như mà quý vị tìm cầu Đức Phật ở bên ngoài quý vị, tức là quý vị cần phải đi ra khỏi cái luân hồi này, cõi ta bà này, quý vị phải đi đến một cái cõi niết bàn, có tịnh độ nào đó thì quý vị mới tìm được Đức Phật. Tức là Đức Phật ở đâu đó rất là xa, Đức Phật ở nơi nào đó rất là xa và có một cái đích đến nào đó rất xa mà quý vị cần phải đi đến đó. Thì nếu như mà quý vị thực hành Phật pháp với một cái quan kiến như vậy, thì cái việc thực hành của quý vị nó sẽ rất là khó khăn, và nó sẽ không giúp cho quý vị nhanh chóng tinh tấn, nó không giúp quý vị nhanh chóng đạt được quả vị Phật, quả vị giác ngộ, và cái sự cải thiện, cái sự tinh tấn của quý vị nó sẽ rất là chậm chạp. Một chuyện này. Then the second is like, we think that we are the Buddha, our nature, our innate nature is the Buddha, our nature is Buddha, then we don't need to do much. We just meditate, try to remain like that. Then there's no enlightenment at all. Actually, for that, there's no enlightenment at all for that kind of practice. Yeah. Nhưng mà một cái thái cực khác là gì? Điều thứ hai ở đây tôi muốn chia sẻ với quý vị rằng là nếu như mà chúng ta biết được rằng là Đức Phật ở trong chúng ta, bản tánh của chúng ta là tánh Phật, tâm của chúng ta là tâm Phật, và chúng ta không cần phải làm gì cả nhiều, chúng ta chỉ cần thiền định một chút rồi chúng ta thực hành ở mức độ vừa phải thôi, rồi quả vị Phật sẽ đến ý, thì điều này là không có đâu, không thể nào có chuyện đó đâu.
không thể nào đạt được quả vị Phật nếu như mà chúng ta chỉ nghĩ đơn giản như vậy. Một chuyện nào. So I think that is very important to understand. If we, and then again, if we think that Buddha is out there, actually it's better than the Buddha, not without practicing, thinking Buddha is inside and meditating. This is worse than the Buddha is outside. It's better to just believe Buddha is out there and we have to, find Buddha. This is more safer than the one who thinks that just, oh, now I know Buddha is inside, I'm Buddha and just sitting. That is worse than the other one, the first one. Yeah. Nhưng mà ở đây một cái điều mà rất quan trọng là quý vị cần phải hiểu cho đúng đắn là thà là quý vị tin rằng là Đức Phật có tồn tại ở một nơi nào đó, quý vị tin rằng là Đức Phật đang ở đâu đó và quý vị phải đi tìm cầu Đức Phật, thì tức là nó còn tốt hơn cái quan điểm rằng là quý vị cho rằng là bản tánh của chúng ta là Phật và chúng ta có Đức Phật ở bên trong chúng ta rồi, chúng ta chẳng cần phải làm gì cả, cứ ngồi đấy, cứ ngồi thiền một tí, thế là yên tâm là mình sẽ trở thành Phật. Thì cái quan điểm thứ hai nó còn tệ hơn quan điểm thứ nhất. Tìm chuyện nào. So it's very important to do it both together. It's very important to combine this together. Understanding Buddha, reality, the Buddha inside. And in reality, I have to be Buddha. I have, because I'm the one who create all the problems. So I have to solve all my problem. Once I solve all my problem, then fine. And who can solve this problem? I can solve problem because I'm the one who make the problem. But but first, it's very important to understand. Otherwise, you just look for someone, keep going around and asking for help. Wasting a lot of time. First, it's important to understand. Okay, yeah, that's my problem. I did mistake. So if you know that truth, then you also know who to ask the help also, and you also have kind of direction at least. Then doesn't matter whether you like to help, get help from others, or you want to do it yourself. How you want to do it, because truth, the reality, the truth, that's why. Yeah. Điều ở đây rất là quan trọng là quý vị cần phải kết hợp cả hai. Thứ nhất là quý vị cần phải hiểu rằng là cái sự thật là bên trong chúng ta, cái bản tánh của chúng ta, cái bản tâm của chúng ta chính là tánh Phật và tâm Phật. Đấy là cái sự thật là bản thân chúng ta có cái tánh Phật, tâm của chúng ta là tâm Phật. Thế nhưng mà để mà làm được cái việc đó thì chúng ta cần phải thực hành. Bởi vì nếu mà chúng ta không thực hành thì chúng ta sẽ không giải quyết được vấn đề của mình. Chúng ta cần phải ý thức được rằng là ta chính là người gây ra khổ đau, ta chính là người gây ra các vấn đề của ta, và tự ta cần phải giải quyết những vấn đề đó, chứ không có ai có thể thay ta tự giải quyết những vấn đề của ta được. Ta có thể biết được rằng là mình có vấn đề, ta biết là ta có lỗi, ta đã tạo ra lỗi trong quá khứ, thì có thể là ta đi tìm một ai đó để tìm cái con đường, cái phương hướng để chúng ta đi. Nhưng mà khi mà đã tìm được đường, tìm được phương hướng rồi, thì khi đó thì chúng ta tự mình phải đi, chứ không phải là nhờ ai đến giúp đỡ để đi thay chúng ta được cả. Thì chúng ta cần phải hiểu cái điều này, tức là tự thân mình phải là người giải quyết vấn đề của mình, chứ không ai có thể giải quyết thay cho chúng ta được. Nên một chuyện này. So then practice Dhamma means now, I think practice Dhamma, when we practice Dhamma, then we always have to have, the others, all the mother sentient beings, the others, other means other than me, right? So there are these, that is very important for Dhamma practitioner. The practice of Dhamma is entire depends on other sentient beings. These are all the sentient beings, all the mother sentient beings, especially my enemy, especially the person who really hurt me, who harmed me, who really say bad to me, who is really don't like me. The person who do bad to you, person who don't like you, that person is very important for practice Dhamma. That is the source of bodhicitta. Without the enemy, without the person who really harmed me, hurt me, not much bodhicitta cannot be so, not so strong.
bodhicitta is strong when the person really hurt me, harmed me. You know, the other person who really create obstacles, you know, having bad intentions, hurt me, bully me, that person now use that opportunity, you know, using that opportunity to develop. That person is doing bad to me. Now I developed compassion, love towards that person. Now it's time for me to really practice. To be a good Dhamma practitioner depends on how you handle your enemy. No, it's not Dhamma practice. Doesn't mean you carry a beautiful mala, wear a nice like a red color robe or something, or yellow color, white color robe, or keeping long hair or whatever. Not much depend on that. The very important is really that moment when we face difficulty. First, that is important. Yeah. Cái điểm này rất là quan trọng, các quý vị đạo hữu rất là chú ý lắng nghe, đặc biệt là quý vị đạo hữu đang gặp những khó khăn trong cuộc sống. Thầy giảng như thế này ạ, là cái việc mà thực hành giáo Phật pháp ấy, cái việc thực hành giáo pháp ấy, có nghĩa là gì? Là phải giúp đỡ những người khác, giúp đỡ những chúng sinh khác. Ở đây thầy nói là giúp đỡ những chúng sinh mẹ. Khi mà nói đến những chúng sinh khác, tức là ngoài bản thân chúng ta ra, chúng ta phải giúp đỡ những chúng sinh mẹ hiền khác. Việc thực hành giáo pháp của chúng ta là phụ thuộc vào tất cả những chúng sinh mẹ hiền. Chúng sinh mẹ hiền ở đây bao gồm cả những kẻ thù của chúng ta, bao gồm những người làm tổn thương chúng ta, làm hại chúng ta, những người nói xấu, nói không hay về chúng ta, những người không thích chúng ta. Thì những người mà làm những việc không hay đối với chúng ta thì đấy là những người rất quan trọng trong cuộc đời thực hành Phật pháp của chúng ta. Bởi vì nếu như mà không có những người đó thì chúng ta sẽ không có cơ hội để thực hành Bồ Đề Tâm. Chúng ta sẽ không có cơ hội để thực hành lòng từ bi và lòng yêu thương. Càng đối với những người mà gọi là kẻ thù của chúng ta, những người mà làm hại chúng ta, thì chúng ta càng phải thực hành phát khởi Bồ Đề Tâm một cách rất là mạnh mẽ đối với những người làm hại, làm tổn thương chúng ta. Những người mà gây ra những chướng ngại trong cuộc đời của chúng ta, những người mà làm những điều xấu ác đối với ta, những người mà bắt nạt chúng ta, vân vân, nói tóm lại là những người mà gây tổn hại cho chúng ta, thì chúng ta phải sử dụng cái việc mà họ gây tổn hại chúng ta đấy là cái cơ hội để thực hành Phật pháp, là cái cơ hội để thực hành Bồ Đề Tâm, là cái cơ hội để thực hành lòng từ bi và lòng yêu thương. Phải lấy chính họ làm đối tượng để thực hành Phật pháp của chúng ta. Và khi đó cái việc thực hành Phật pháp của chúng ta nó mới thực sự có hiệu quả. Bởi vì khi mà một người phải đối mặt với cả khó khăn thách thức, khi mà một người phải xử lý những mối quan hệ với kẻ thù của mình, thì đấy mới thực sự là việc thực hành Phật pháp. Thực hành Phật pháp không phải là có những cái chuỗi tràng mala rất là đẹp. Thực hành Phật pháp không phải là mặc những cái bộ y áo màu đỏ rất là đẹp. Thực hành Phật pháp không phải là có những lọn tóc dài ở trên đầu, mà thực hành Phật pháp thể hiện khi mà anh phải đối mặt với những khó khăn, đối mặt với những chướng ngại, đối mặt với những người mà bất thuận ý trong cuộc đời, thì đấy mới gọi là thực sự thực hành Phật pháp. Rinpoche là This is not so easy actually, you know, sometimes when you really help that person, you really help that person, you support that person, you give everything. But then when that person has become a little better, then they are, you know, doing not so happy, and you know, so these sort of things happen, you know, sometimes when you do very good for other people, the other people repay us in a very bad way, you know. So that moment is sometimes very difficult to really like accept. Yeah. Thực ra mà nói thì trong cuộc sống rất là khó trước những tình huống như vậy. Ví dụ như là khi mà chúng ta giúp đỡ một ai đó rất là tận tình, chúng ta trao tặng người đó rất là nhiều thứ, chúng ta hỗ trợ người ta rất là nhiều thứ, nhưng mà đến một ngày đẹp trời thì người ta quay trở lại, người ta ứng xử của chúng ta rất là tệ, rất là khó chịu. Thì cái điều này thực ra là rất khó chấp nhận được trong cuộc đời thường của chúng ta, cực kỳ khó chấp nhận trong đời sống thường là số. But from the beginning, when we try to develop compassion towards them, or when we pray for them, when we dedicate merit to them, from the beginning, it's a little difficult, like kind of like unacceptable things like that from the beginning. And beginning, you think it's also nonsense, you know, doing like this. You also don't believe this. But that moment, you should not stop. You should keep trying. You should keep doing it.
you should keep dedicating, you should keep trying to, keep trying our best to really develop compassion towards them. Then keep doing it, Then after some time, then you don't need, then you look at this, when you look at the enemy, then your anger towards them is also a little bit reduced. Your hatred, your anger, your, grudge towards them become a little bit softer, and from there onwards, if we keep doing it slowly, it become more soft, more. And then one day there's not much anger towards them, not grudge towards them, like that happens like that. Then that is practice bodhicitta, very important practice bodhicitta. Yeah. Điều này thực sự là rất khó khăn. Nếu như mà lúc mà bắt đầu thì rất là khó. Nếu như mà bắt chúng ta cần phải chấp nhận cái sự thật là có một cái kẻ đó đã phản bội mình, nó làm hại mình, mà bây giờ mình lại cần phải thực hành cầu nguyện Phật pháp cho nó. Sau đó thì mình lại còn phải phát khởi lòng từ bi, lòng yêu thương đối với nó. Sau đó mình lại còn phải hồi hướng công đức cho nó nữa. Thì thực sự điều này rất là khó có thể chấp nhận được. Thậm chí là không thể chấp nhận được. Thậm chí là nói là vớ vẩn. Điều này là không thể tin được. Làm sao có chuyện là yêu thương kẻ thù của mình, cầu nguyện cho nó, hồi hướng cho nó, rồi lại còn phát khởi lòng từ bi với nó. Thì điều này là nonsense, tức là vô lý, không thể chấp nhận được. Như vậy là, nhưng mà chúng ta đừng dừng lại, đừng stop, tức là đừng dừng lại. Chúng ta vẫn phải tiếp tục là cố gắng ở mức tối đa. Chúng ta vẫn phát khởi cái lòng từ bi, lòng yêu thương đối với kẻ thù của mình, vẫn hồi hướng công đức mà mình có được cho kẻ thù của mình. Và dần dần là gì? Khi mà mình làm như vậy, thì khi mà mình nhìn thấy kẻ thù của mình ấy, thì cái sự tức giận của mình, sự căm ghét của mình, sự thù hận của mình, sự khó chịu của mình đối với kẻ thù của mình bắt đầu nó giảm dần và nó mềm đi. Và nếu như mình vẫn tiếp tục làm như vậy thì đến một lúc nào đó dần thì là cái sự ghét bỏ của mình, sự căm phẫn của mình, sự thù ghét của mình đối với cái kẻ mà làm hại mình đấy, nó ngày càng nó giảm xuống. Và đến một lúc nào đó thì mình càng giảm đi, mình không còn cái sự thù hận, căm ghét, khó chịu đối với cái kẻ thù của mình nữa. Và đấy chính là cái cơ hội để chúng ta thực hành, trưởng dưỡng, phát triển và nuôi dưỡng bồ đề tâm của chúng ta ngày càng tốt đẹp hơn. Lời số. If we can, really do this well, if we really can forgive our enemy, then and forgive them first, then we can be compassion towards them. We pray for them, dedicate marriage to. If we can do that, then you can develop bodhicitta, compassion, loving kindness to all the sentient beings, no problem. All the mother sentient beings, no problem. The big problem here, we say, oh, I dedicate all the mother sentient beings. Does they really receive my prayer? Does they really receive my marriage? Some people think like that. No need to worry. First, we just fix this thing. That is which the person, the enemy, we say enemy, right? We say enemy. Enemy does not mean the person who come like army or like someone like robbery or thief. Sometimes it could be our own children. Sometimes it could be our own family really hurt us. So you feel very angry. You feel very sad. Anybody who, like, especially that when we do very good for them, and then they repay us in a very bad way, or they forget about us, or sometimes they harm us back instead of helping us, appreciating us. But then that person who harm us, or who doesn't appreciate what we do, sometimes like that. So that is not necessary, has to be enemy. Enemy means, people, when we think enemy means, we think like someone come with a gun and a sword and knife, taking, like that, and coming there and robbing money, and that's enemy. Not necessarily that's enemy. Enemy means, anyone, when it's in the Buddha teaching, enemy means anyone who really harm us, especially we do good to them, right? Isn't it? Sometimes our, family member, because we have so attachment to our family. So like our children, like our brother, sister, best friend, husband or wife. So then they have so much attachment. So then we do so much good to that person, and that person do not so good to us, right? So anyone, not necessarily only family also, when you do something good, when help people, then that help people repay us in a very bad way like that, So that is important. The very, very difficult circumstances
that moment, the person who create most difficult situation, the person who give us a lot of stress, what I'm trying to say, person who give us a lot of heartache, like that. So that person, is very important. That person, forgiveness, right? Forgiveness is very important. Then if we really can develop compassion towards them, if we really can overcome our anger, then the rest, no problem. Rest you can develop very easy. So therefore, you should be very happy when some people do very bad to you, harm you. So you say, now great opportunity, it's a task for me, now I will not leave this opportunity. Now I will, send all my merits and blessings and prayers to that person, you should think like that. Yeah. Ở đây thì chúng ta cần phải thực hành cái gì? Chúng ta cần phải thực hành cái sự tha thứ cho kẻ thù của chúng ta. Cái điều đầu tiên chúng ta cần phải thực hành đấy là sự tha thứ cho kẻ thù của chúng ta. Thứ hai là chúng ta cần phải thực hành lòng từ bi đối với họ. Thứ ba là chúng ta thực hành cầu nguyện cho họ. Thứ tư là chúng ta hồi hướng tất cả những công đức có được, tức là hồi hướng nhờ các cái thiện hạnh của chúng ta cho họ. Ở đây chúng ta phải hiểu rằng là chúng ta hồi hướng cho công đức cho tất cả các chúng sinh mẹ hữu tình. Nhưng mà vấn đề lớn ở đây là chúng ta sẽ đặt câu hỏi là liệu con hồi hướng công đức như thế thì họ có nhận được công đức của chúng ta hay không? Ở đây vấn đề đặt ra là vì chúng ta không cần phải lo lắng về việc là họ có nhận được hay không. Việc của chúng ta là gì? Chúng ta phải hồi hướng công đức cho tất cả chúng sinh mẹ, trong đó đặc biệt là hồi hướng công đức cho kẻ thù của chúng ta. Khi mà thầy dùng cái chữ kẻ thù ở đây, tức là dùng cái chữ kẻ thù ở trong Phật pháp. Kẻ thù ở đây không có nghĩa là một người mà gọi là trong quân đội, trong quân sự, tức là một người phải có vũ khí, có súng, có ống, hay kẻ thù là một kẻ cướp, kẻ trộm, tước đoạt tiền bạc của cải vật chất của chúng ta. Kẻ thù ở đây chúng ta có thể hiểu là bất cứ một ai, những người mà chúng ta có thể trong cuộc sống hàng ngày chúng ta đối xử rất tốt với họ, nhưng mà họ đáp trả bằng cái sự rất là tệ hại đối với chúng ta. Ví dụ chẳng hạn như là ta thường giúp đỡ họ rất là nhiều, nhưng mà họ lại dám quên đi chúng ta. Họ quên đi chúng ta, họ không gọi là biết ơn chúng ta. Thậm chí là họ còn làm hại chúng ta, họ nói xấu chúng ta, họ làm rất nhiều cái việc tệ hại đối với chúng ta. Như vậy là khi mà chúng ta nói đến cái chữ gọi là kẻ thù ở trong Phật pháp, thì kẻ thù ở đây có thể là bất cứ ai. Kẻ thù ở đây không có nghĩa là người ta phải mang súng, mang gươm, mang vũ khí đến làm hại của chúng ta. Không phải kẻ thù là người cướp tiền, cướp bạc của ta, mà kẻ thù ở đây có thể là bất cứ ai làm hại chúng ta. Kẻ thù ở đây có thể là những người mà chúng ta đã từng đối xử rất tốt với họ, nhưng mà họ quay ra đối xử tệ bạc của chúng ta, họ vô ơn đối với chúng ta. Kẻ thù ở đây có thể là thành viên gia đình của chúng ta, có thể là vợ, là con, là anh em, là bạn bè, là người thân, là đồng nghiệp của chúng ta, có thể là những người mà rất là thân tình với chúng ta. Thực tế là những người mà chúng ta có cái sự bám chấp, sự tham luyến rất là nhiều đối với họ. Chúng ta đã làm rất nhiều thứ tốt đẹp cho họ, nhưng cuối cùng là họ ứng xử rất tệ hại với chúng ta, họ đối xử một cách vô ơn bạc nghĩa đối với chúng ta. Thì tất cả những người đó gọi là kẻ thù của chúng ta. Nhưng mà chúng ta phải hiểu điều như thế này. Khi mà một người gây ra những tình huống rất khó khăn cho chúng ta trong cuộc sống của chúng ta, gây ra rất nhiều những chướng ngại ở chúng ta, gây ra rất nhiều các cái sức ép, các khổ sở cho chúng ta, thì thậm chí là gây ra những cái cơn đau đầu, cơn đau tim cho chúng ta, thì trước tiên là chúng ta cần, cái điều quan trọng nhất là chúng ta phải tha thứ cho họ. Sau đó là chúng ta phát khởi cái lòng từ bi với họ, và chúng ta phải bỏ đi cái cơn sân giận của mình đối với họ. Điều này thực sự chúng ta phải nghĩ như này. Chúng ta phải nghĩ rằng là đây không phải là kẻ thù của chúng ta, mà đây là một cái cơ hội cực kỳ tốt của chúng ta. Không những chúng ta không được đau khổ khi mà chúng ta đối mặt với cái hoàn cảnh như vậy, mà chúng ta phải cảm thấy hạnh phúc với người mà đã mang lại khổ đau khó khăn cho chúng ta. Bởi vì là nhờ có họ đã cho chúng ta một cơ hội, cho chúng ta một cái nhiệm vụ, một cái công việc để chúng ta vượt qua để chính mình. Và ta phải hết sức nỗ lực cố gắng để vượt qua để chính bản thân mình, để làm sao mà chúng ta cầu nguyện cho họ, yêu thương họ, phát khởi lòng từ bi cho họ và hồi hướng công đức cho họ. Thì như vậy là chúng ta không những không được ghét bỏ họ, không được thù hận họ, mà còn phải biết ơn họ, vì họ đã cho chúng ta cơ hội
để thực hành Bồ Đề Tâm. Lệch sổ. Yeah. So bodhicitta is important. Whenever we practice bodhicitta, develop bodhicitta mind, bodhicitta mind is very important. And that's for the beginning, the refuge, devotion to Buddha Dhamma Sangha, confidence to Buddha Dhamma Sangha. Then second, the develop bodhicitta. Bodhicitta, when we develop, as I mentioned earlier just now, all the mother sentient beings, important to develop all the mother sentient beings. But that's we can say just all the mother sentient is very easy. But deep down inside, there's some very small thing, but very, very big stuck there. That is the enemy. We cannot develop compassion towards them, isn't it? We have to face that. Once you can overcome that, once you can dedicate merit, once you can forgive, once you can really, genuinely from your heart, you can wish them well. The person who hurt me, harm me, bully me, that person, if you can do, the rest is all okay. Everything depends on that. And so therefore, very important, what I said earlier, it is very important for a practice. Yeah. Như vậy là Bồ Đề Tâm là một điều rất là quan trọng. Chúng ta cần phải thực hành trưởng dưỡng Bồ Đề Tâm và nuôi dưỡng Bồ Đề Tâm, phát triển Bồ Đề Tâm của chúng ta ngay từ khi khởi đầu. Như vậy là khi mà chúng ta thực hành Phật Pháp thì điều đầu tiên là chúng ta cần phải phát khởi cái lòng sùng mộ, cái niềm tín tâm của chúng ta nơi Tam Bảo, Phật, Pháp và Tăng. Và thứ hai là chúng ta phải phát khởi cái Bồ Đề Tâm của chúng ta. Bồ Đề Tâm của chúng ta là đối với tất cả các chúng sinh mẹ. Ở đây đối với tất cả các chúng sinh mẹ hiền, nói thì dễ, tất nhiên là nói ra bằng mồm thì rất dễ. Nhưng mà ở sâu thẳm ở trong trái tim của chúng ta, ở sâu thẳm ở trong tâm thức của chúng ta, kẻ thù của chúng ta là một đối tượng rất là khó khăn để chúng ta có thể phát khởi Bồ Đề Tâm đối với kẻ thù của chúng ta. Nhưng mà ở đây là chúng ta cần phải đối mặt với cái sự thật đó. Chúng ta đối mặt với cái sự thật đó và chúng ta cần phải vượt qua được cái thách thức này. Làm thế nào để mà tha thứ được cho kẻ thù của mình? Làm thế nào để phát khởi được cái lòng yêu thương đối với kẻ thù của chúng ta? Và làm thế nào để hồi hướng công đức cho kẻ thù của chúng ta? Nhưng ở đây là gì? Là phải thực sự là phải từ cái đáy lòng của mình, từ cái sâu thẳm con tim của mình, rằng là chúng ta thực sự muốn điều tốt đẹp đến với họ, đến với kẻ thù của chúng ta. Đến với kẻ thù của chúng ta là những kẻ đã bắt nạt chúng ta, những kẻ đã làm tổn thương chúng ta, đã làm hại chúng ta. Nhưng chúng ta cần phải phát khởi cái lòng yêu thương họ, cái lòng mong muốn họ trở nên tốt đẹp từ trong sâu thẳm của trái tim của mình. Thì đấy thực sự là Bồ Đề Tâm. That's very important. Okay, so we contemplate, we try to develop that way, try our best. Then the practice time, when we recite mantra or when we do prayer, that moment it's very important to focus. Then focus means, if as long as our mind is not roaming around thinking here and there, as long as our mind is occupied with some negative thought or negative intention, as long as our mind is not that way, then it's okay. As as long as our mind is not occupied with negative thought, our mind is completely here and there thinking, what is tomorrow going to do? What I did yesterday? And then our mind is like around, like wandering around, and also our mind is occupied with negative things. As long as this too is not involved when during the practice time, that's all. Then as long as this too is not involved, then it's good enough. It's good enough. Of course, if you fall asleep, also not good. And sometimes when no thought there, so boring, then sometimes people fall asleep. Then that is also wrong. That should not be there. So it's like a three kind of states that we should not go. The negative thought, not good. Like, I'm practicing. Sometimes practicing Dhamma, and showing off like that. There's negative. Then if we say, then while practicing, thinking what to do tomorrow, how to plan my future, this thing also occurs in our mind. That is also wrong. Then if both does not happen, then sometimes very calm, relaxed, then fall asleep again. That is also not right. Yeah.
Yeah. Như vậy ở đây một điều rất là quan trọng là chúng ta phải quán chiếu về điều này, và chúng ta phải làm sao phải suy nghĩ theo cái cách thức như vậy. Và khi mà chúng ta suy nghĩ về những cái kẻ thù, những kẻ làm hại mình theo cách thức như vậy, thì khi mà chúng ta chỉ tụng minh chú, chỉ tụng chân ngôn, chúng ta hành trì cầu nguyện, thì chúng ta phải tập trung, phải định tâm. Ở đây thầy nói cái sự tập trung có nghĩa là gì nào? Tập trung tức là gì? Khi đó tâm thức của chúng ta nó không lang thang, nó không chạy chỗ nọ chỗ kia. Tâm thức của chúng ta nó không suy nghĩ về những điều tiêu cực. Tâm suy của chúng ta nó không suy nghĩ về cái việc nọ việc kia, tức là gì? Tâm của chúng ta nó không nghĩ về những điều tiêu cực. Tâm của chúng ta nó không nghĩ về những kế hoạch của ngày mai, của tương lai. Tâm của chúng ta nó không bị vọng động về những điều mà chúng ta đã làm ngày hôm qua trong quá khứ. Tâm của chúng ta nó không nhảy nhót chỗ nọ chỗ kia, nó không nghĩ về những điều tiêu cực, thì lúc đó là chúng ta có thể tập trung để thực hành Phật pháp được. Như vậy ở đây nó có ba cái trường hợp khi mà chúng ta gọi là không tập trung khi mà chúng ta thực hành Phật pháp. Một là tâm của chúng ta nghĩ về những điều rất là tiêu cực. Chúng ta nghĩ rằng là chúng ta thực hành Phật pháp và chúng ta phải thể hiện ra cho người khác biết được rằng là tôi đang thực hành Phật pháp đây. Thì điều đấy là điều rất là tiêu cực, không nên. Điều thứ hai là gì? Tâm của chúng ta nghĩ quá nhiều về những việc chưa xảy ra, nghĩ về tương lai, kế hoạch ngày mai của tôi là gì, hay là nghĩ quá nhiều về những điều đã xảy ra trong quá khứ là gì, cũng không nên. Và trạng thái thứ ba là trạng thái rất là buông thả, là gì? Đang thực hành Phật pháp thì buồn ngủ, hay còn gọi là triền gái, gọi là hôn trầm. Thì ba cái trạng thái này đều là ba trạng thái không nên có khi mà chúng ta thực hành Phật pháp. So that's very important. Then at the end of the practice, dedication, we have to dedicate our merit. It's very important. Do not forget about dedicating the merit, whatever merit I have accumulated, I dedicate all the mother sentient beings, Of course, our enemy, all the person who hate me, who harm me, who bully me, who do bad to me, so that is also important. If we can say all the mother sentient, it's easy because of course, everybody love our mother. We always have the love to our mother, but nobody love the enemy. That's the problem. So we have to love our enemy as much as we love our mother. When we really have that love, then you are bodhisattva. Yeah. Điều này rất là quan trọng. Khi mà chúng ta thực hành xong ấy, chúng ta kết thúc cái khóa thực hành của chúng ta, thì chúng ta phải hồi hướng công đức, và chúng ta phải hồi hướng bất cứ một cái công đức nào mà chúng ta tích lũy được cho tất cả các chúng sinh hữu tình, chúng sinh mẹ hiền. Chúng sinh hữu tình ở đây là bao gồm cả kẻ thù của chúng ta nữa. Kẻ thù ở đây là bao gồm tất cả những người mà đánh chúng ta, làm tổn thương chúng ta, gây hại chúng ta, nói xấu chúng ta, bắt nạt chúng ta. Tất cả những cái nhóm đấy thì đều được gọi là kẻ thù của chúng ta. Khi mà chúng ta thốt ra rằng là chúng ta hồi hướng đức cho tất cả chúng sinh mẹ hiền, thì điều đấy rất là dễ, bởi vì mẹ hiền thì chúng ta rất là yêu thương. Nhưng mà khi mà nói là phải hồi hướng công đức cho kẻ thù của chúng ta, thì điều đấy không dễ dàng gì cả. Bởi vì mẹ hiền thì chúng ta rất là yêu thương, nhưng mà kẻ thù thì làm sao mà yêu thương được. Nhưng vấn đề ở đây là chúng ta cần phải coi cả kẻ thù của chúng ta cũng giống như là mẹ hiền của chúng ta. Khi chúng ta yêu thương kẻ thù của chúng ta như mẹ hiền của chúng ta, thì đấy chính là lúc mà bồ đề tâm của chúng ta đã phát triển, đã được nuôi dưỡng rất là tốt đẹp. Đấy là điều chúng ta rất quan trọng, chúng ta cần phải lưu ý. Then since we talk about enemy and all this, I also like to clarify one thing, because some people last time, many people asked me about, we have to be compassionate to everybody, and then we have to just be patient. Whatever people harm me, do bad to me, then as a Buddhist, we have to stay, and we should not be defense, not defend ourselves. That is actually very wrong. We really need to explain to all our Buddhist practitioner, Dharma practitioner, to understand compassion and wisdom. Buddha have said compassion and wisdom, not only compassion. If Buddha say only compassion, then fine. We just sit there and let the mad dog come and bite us, or thief come and rob us,
a robbery come and take everything from us. We have to just stay there, right? But Buddha said that compassion and wisdom has to work together in Buddha teaching, right? So that makes it, actually in Buddhism, compassion is not ordinary compassion, right? Because there's wisdom, the knowledge, awareness, So, then situation comes there sometimes that we can really, we can really use we can analyze the situation. We can analyze. We have our mental capacity there, which we, inside our mind, in that intelligent, that really can, we can really understand. We can't be so blind. Compassion without wisdom is blind. Compassion without wisdom is blind. Yeah. Ở đây thầy phải làm rất là rõ một cái điều này khi mà thầy nói về kẻ thù của chúng ta. Bởi vì là lần trước cũng có rất nhiều người hỏi thầy, chất vấn thầy là thầy nói rằng là chúng con phải phát khởi cái lòng từ bi với những kẻ thù của mình. Như vậy thì khi mà kẻ thù của chúng ta nó làm hại chúng ta thì phải chăng là chúng ta chỉ cần phát khởi lòng từ bi và ngồi đấy chịu trận để cho nó muốn làm gì thì làm? Phải chăng là chúng ta không được phép bảo vệ mình, không được phép phòng vệ, không được phép bảo vệ chính bản thân mình? Cái quan điểm như vậy là rất là sai. Bởi vì quý vị phải nhớ rằng là khi mà quý vị thực hành Phật Pháp thì quý vị phải thực hành Phật Pháp bao gồm cả từ bi và trí tuệ. Khi mà Đức Phật giảng Pháp, Đức Phật nói rằng là không phải chỉ có từ bi, mà từ bi phải song hành với trí tuệ. Nếu như mà Đức Phật chỉ nói rằng chỉ cần từ bi mà không cần trí tuệ, thì nếu như mà con chó điên nó đến thì cứ để cho con chó điên nó cắn. Nếu như mà thằng cướp, thằng kẻ trộm nó đến thì cứ để cho nó cướp, nó lấy hết tài sản của chúng ta, nó đánh chúng ta đi. Thế nhưng mà Đức Phật nói rằng là thực hành Phật Pháp là phải phát triển lòng từ bi cùng với trí tuệ. Đức Phật nói rằng là cái sự từ bi của người thực hành Phật Pháp ấy, không phải là sự từ bi bình thường, mà là sự từ bi có trí tuệ. Quý vị phải nhớ ở đây là gì? Khi mà chúng ta đối mặt với những tình huống ở trong cuộc đời ấy, là chúng ta phải phân tích cái tình huống đó. Chúng ta phải sử dụng cái năng lực trí tuệ của chúng ta ở trong não, ở trong tâm của chúng ta, trong tim của chúng ta là nó có trí tuệ. Chúng ta phải sử dụng cái trí tuệ của mình để phân tích cái tình huống đó như thế nào. Tức là mình phải có trí tuệ. Chứ còn nếu như mà từ bi mà không có trí tuệ thì gọi là từ bi mù quáng. Nếu như mà chúng ta không dùng cái trí tuệ của mình thì đấy là cái niềm tin mù quáng. Do vậy là cần phải song hành. Đức Phật dạy rằng là từ bi phải song hành với trí tuệ, chứ không phải là chỉ có sự từ bi mù quáng. Let's show. For example, like if you go in a street, if you go to somewhere in the city, suddenly some people see you and ask you, oh, give me some money, borrow me some money. And then now you're very compassionate and you just give whatever money they say, everything to that person. That's not compassion. That is compassion, but no wisdom, without knowing what is really reason, how I have to give and why he needs that. And what will that analyze we need to do, right? Analyze we need to do, isn't it? We need to really know the situation. You can just completely, you just throw, like help and give everything, not right. That is not correct. Yeah. Thầy lấy một ví dụ như này để minh họa. Nếu như mà chúng ta đi đến một thành phố, đi đến một cái nơi nào đó, một ai đó nhìn thấy chúng ta và tiếp cận với chúng ta và hỏi xin tiền, xin cái nọ, xin cái kia. Nếu như mà chúng ta chỉ có lòng từ bi, chúng ta thấy họ đến họ xin tiền, thế là đưa ngay, có bao nhiêu tiền là đưa cho họ hết. Như vậy đấy không phải là lòng từ bi có trí tuệ, vậy đấy gọi là lòng từ bi mù quáng. Chúng ta khi mà đối mặt trước một tình huống như vậy thì chúng ta tự mình phải phân tích xem là tại sao cái người đó lại xin tiền, tại sao người đó cần tiền và ta cần phải cho người đó như thế nào, ta phải bố thí như thế nào, chứ không phải là có bao nhiêu tiền đưa hết cho người ta. Đấy không phải là từ bi trí tuệ. Nên là chúng ta thực sự là cần phải hiểu cái tình huống, chúng ta cần phải phân tích tình huống đó, xem là mình ứng xử như nào với trí tuệ của mình đi song hành với lòng từ bi. Let's show. We have to be very careful. The compassion, people make a lot of mistakes, especially the, our new Dhamma practitioner, not
new, but people who don't understand very well about Buddha Dharma, when they become Dharma practitioners, some guru said, "Oh, you take refuge now from there, now this and that." Then that person become, "Oh, I have to compassion is my vow. I have to do this and that. Whoever come, I help. Go there, help. That is not so right. It's very awareness is as much as you need it. The more you have compassion, you also need awareness, right? You also need to have the wisdom to analyze everything. You need to observe. That is very important. So we can't say exactly which. It's not just the giving money to someone money in the street. Not only this situation. This is just an example. It could be anything, like a relationship with yours, like a boy or girl or husband or wife. Like in a relationship also. It has to be very aware, about every situation. Sometimes we have compassion to a person. Sometimes, like for our children, when we have too much compassion to children, the children spoil. Then children become, they become having bad character or they have a bad habit and something like that. Then so you have to be very careful. We have to be not spoiled, even though we love our children. But the mother will scold sometimes to the children, and mother sometimes try to keep the children in the hostel there to make the child become more stable, more how to say, good character. So mother would do like that. Doesn't mean mother don't love the children. Love is very, very much there, but then mother has to go through all this just to help the children, right? Yeah. Ở đây thì chúng ta cần phải hiểu rằng là khi mà chúng ta đối mặt với những cái tình huống như vậy mà chúng ta chỉ có lòng từ bi thôi thì chúng ta rất dễ là bị phạm lỗi, rất dễ là bị mắc lỗi. Những người mà mới tìm hiểu về Phật pháp, những người mà mới bắt đầu thực hành Phật pháp ấy, kể cả những người mà đã thực hành một thời gian, rất dễ mắc lỗi vì ngộ nhận rằng đấy là lòng từ bi. Bởi vì ví dụ như chẳng hạn một số người thì sau khi quy y với một vài bậc đạo sư rồi thì nghĩ rằng bây giờ mình quy y rồi thì mình phải từ bi, gặp bất cứ ai là có thể cho tiền và nghĩ rằng đấy là mình đang thực hành lòng từ bi, bố thí. Nhưng mà điều đấy không đúng đâu, điều đấy không hoàn toàn đúng đâu. Các bạn phải nhớ một điều như thế này này, các bạn càng từ bi ấy, thì các bạn càng cần phải có sự tỉnh giác. Càng từ bi thì lại càng cần có trí tuệ. Càng từ bi thì lại càng cần phải phân tích. Càng từ bi thì lại càng cần phải có sự quán xét. Như vậy là chúng ta không thể nói rằng là chúng ta chỉ cần bố thí tiền, gặp ai cũng bố thí, gặp ai trên đường phố xin cũng bố thí cả. Điều đấy thực sự là không đúng. Bởi vì là chúng ta cần phải nhớ rằng là nếu như mà chúng ta đặt cái lòng tốt, lòng từ bi của mình không đúng chỗ thì nó còn gây hại cho cái người mà chúng ta tưởng rằng là chúng ta đang làm tốt với người ta. Chúng ta luôn luôn phải tỉnh giác, phải tỉnh táo trước những cái hoàn cảnh đó. Ví dụ như bây giờ thầy lấy ví dụ là quan hệ giữa người mẹ với những đứa con của mình, quan hệ giữa những bạn gái nam, bạn gái với bạn trai, quan hệ giữa vợ với chồng. Nếu như mà chúng ta quá nuông chiều theo những đứa con của mình thì chúng ta sẽ tạo ra những thói quen xấu của những đứa con. Và khi mà một người mẹ quá là chiều chuộng đứa con của mình thì không những không làm tốt cho những đứa con đó mà thực sự là làm hư những đứa con của mình. Người mẹ đôi khi cũng phải quát nạt bọn trẻ con. Người mẹ đôi khi cũng phải giữ nghiêm khắc với trẻ con. Người mẹ đôi khi cũng phải giữ kỷ luật với trẻ con. Thậm chí là cho trẻ con đi ra ở ký túc xá, cho trẻ con vào một vài cái tình huống để làm gì? Để dạy cho trẻ con. Đấy mới gọi là một người mẹ có yêu thương và có trí tuệ. Khi mà một người mẹ ứng xử nghiêm khắc với trẻ con, chúng ta đừng nghĩ rằng đấy là người mẹ không yêu thương con. Mà vì yêu thương con thì người mẹ phải nghiêm khắc với con để không làm hỏng con. Như vậy chúng ta phải hiểu rằng là cái tình thương yêu của người mẹ nó cũng phải song hành với trí tuệ. Chứ nếu mà chỉ có yêu thương nuông chiều con không thì sẽ làm hỏng con. Đây là một điều rất là quan trọng. Chúng ta luôn luôn phải ghi nhớ rằng là từ bi phải song hành với trí tuệ. Từ bi phải luôn luôn song hành với sự tỉnh táo, sự tỉnh giác. Thì đó mới là cách từ bi đúng đắn. Lexo.
Yes. So like that, we have to be very, wisdom is very important with the compassion, so we need to have a very clarity, we have to be very, how to say, have to have the mind that really understands. Sometimes our mind is so, ignorant, so we do a lot of mistake, isn't it? Our mind is very ignorant, so for that reason we need to practice more to clear that our mind. And then, for example, like the meditation, practice of meditation, shamatha meditation, these meditations really give us a clarity in our mind, to really see, that's very important. So then the shamatha meditation, the meditation doesn't mean only the practice of the shamatha meditation like that, but meditation also, when we recite the mantra, like for example Guru Rinpoche mantra, we realize recite mantra and then visualizing the Guru Rinpoche sitting above you or facing towards you above the sky like that, and then the recite mantra, focus on Guru Rinpoche, very strong devotion, like that kind of confidence in the Guru Rinpoche sit above you, and Guru Rinpoche is in the the outside form of Guru Rinpoche, but ultimately the nature of Guru Rinpoche is your Guru and all the Buddha in one. There's one, all Buddha in one, all three times Buddha in one that sit above there, and they recite mantra, then just remain there, like that. That is also the best meditation, actually. That's the best meditation, powerful meditation, actually. So that kind of meditation gives us, our mind purifies. It purifies our mind. It becomes less ignorant. When our mind is very ignorant, our mind is completely become like crazy. Too much distraction, right? Anything can be disturb our mind. Sometimes happy, sometimes very angry, sometimes very sad, sometimes very, very joyous, and ups and downs, completely out of control, right? So that is not healthy mind. So therefore, the practice like this, very powerful, purifies you more and more. The blessing, the Buddha, Guru Rinpoche, our Guru is also there. That also like a support. Like when one person who cannot walk properly, then two people or three or four people need to help, or one strong man has to hold that person to walk properly. Also, like small children, baby cannot walk, then the parents or someone needs to hold him, just like that. So therefore, meditation means there are many meditation methods, but here meditating on the Guru Rinpoche, recite mantra, visualize, focus there, and then recite mantra like that. That is actually very, very powerful meditation. Yeah. Như vậy là chúng ta cần phải thực hành. Chúng ta cần phải thực hành để phát triển trí tuệ của mình. Để làm gì? Khi mà có trí tuệ thì mọi sự nó sẽ rất là rõ ràng, mọi sự nó sẽ rất là trong sáng đối với chúng ta. Đối với tâm của chúng ta, khi mà tâm của chúng ta không có trí tuệ thì tâm của chúng ta thực ra là một cái tâm vô minh. Tâm vô minh ấy, thì nó sẽ dẫn đến rất là nhiều các cái lỗi lầm, các cái sai trái, cái điều đáng tiếc. Và khi mà tâm của chúng ta đã được tịnh hóa, tức là trở nên trong sáng ấy, thì chúng ta sẽ có một cái tâm rất là thanh tịnh và chúng ta sẽ thấy mọi việc nó rất là rõ ràng. Làm thế nào để có được một cái tâm trong sáng? Làm thế nào để có được một cái tâm thanh tịnh? Thì chúng ta cần phải thực hành, và đặc biệt là thực hành thiền định. Một trong những cách thực hành thiền định đấy là thiền chỉ, thiền Samatha. Samatha thì thiền Samatha tức là thiền chỉ là sẽ giúp cho chúng ta có được một cái tâm thức nó trong sáng, nó thanh tịnh, để chúng ta thấy được mọi sự vật và hiện tượng đúng như nó là như vậy. Thiền Samatha là một trong những cách thiền định, và sau đó thì chúng ta chỉ tụng tâm chú của đạo sư Liên Hoa Sinh. Chỉ tụng tâm chú đạo sư Liên Hoa Sinh kết hợp với việc quán tưởng về đạo sư Liên Hoa Sinh. Chúng ta quán tưởng như thế nào? Chúng ta quán tưởng đạo sư Liên Hoa Sinh ở phía trên đỉnh đầu của chúng ta, hoặc là chúng ta quán tưởng là đạo sư Liên Hoa Sinh xuất hiện ở phía trước mặt của chúng ta. Và khi mà chúng ta quán tưởng như vậy thì chúng ta tụng chú của Ngài. Tụng chú của Ngài với một cái niềm tín tâm, một cái niềm tín tâm rất là mạnh mẽ rằng là các ngài Đức Liên Hoa Sinh và các chư Phật đang ở trên phía đầu, trên đỉnh đầu của chúng ta, hoặc là Đức Liên Hoa Sinh hoặc là các vị Phật
trong 10 phương ba thời đang ở phía trước mặt của chúng ta. Và chúng ta quán tưởng rằng là Đức Liên Hoa Sinh cũng không khác gì với đạo sư của chúng ta. Và Đức Liên Hoa Sinh chính không khác gì toàn bộ tất cả chư Phật trong 10 phương ba thời đều hợp nhất trong đạo sư Liên Hoa Sinh. Và đạo sư Liên Hoa Sinh thể hiện ở trong hình tướng của bậc thầy của đạo sư của chúng ta, tất cả trong một. Như vậy là khi mà chúng ta quán tưởng như vậy và chúng ta tụng chú với một cái tâm thức như vậy, với một cái lòng sùng mộ, cái lòng tín tâm như vậy, với một cái tâm thức nó không bị xáo động, thì đấy là cách thực hành thiền định tốt nhất. Khi mà thầy nói rằng là tâm thức không xáo động, tức là tâm của ta có những sự an định nhất định. Còn khi mà một người có cái sự xáo động tâm, tức là sự động tâm rất là mạnh mẽ, thì cái cảm xúc của người đấy nó rất là dao động. Người đấy có thể rất dễ dàng là sân giận, rất dễ dàng nổi nóng. Người đấy rất là dễ dàng là hạnh phúc, vui vẻ, vui sướng. Nhưng người đấy rất có thể là trầm, buồn, gọi là thất vọng. Tức là cái cảm xúc của người đó lên xuống rất là thất thường và rất dễ là mất cái kiểm soát đối với cảm xúc của mình. Thì khi mà người mà mất cái kiểm soát cảm xúc của mình ấy, thì có thể gọi đấy là một dạng điên. Một dạng điên với những người mà không kiểm soát được cảm xúc của mình, vui, buồn, thất thường, thất vọng, rất dễ dàng cảm xúc lên xuống. Thì khi đó thì là gọi là một dạng điên, tức là không kiểm soát được cảm xúc của mình. Như vậy là khi đó thì chúng ta cần phải làm gì? Cần phải tịnh hóa cái tâm thức của mình. Mà tịnh hóa tâm thức của mình là bằng cách là gì? Bằng cách thiền định về bổn tôn. Bổn tôn ở đây là đạo sư Liên Hoa Sinh. Chúng ta quán tưởng đạo sư Liên Hoa Sinh, quán tưởng chư Phật giống như là những người giúp đỡ chúng ta, những người trợ giúp chúng ta. Ví dụ chẳng hạn như là trên đường đi có 3-4 người mà bị ốm chẳng hạn, mệt, không đi được, thì phải có một người rất là khỏe mạnh đỡ dìu những người ốm đấy để có thể cùng nhau đi được. Và chúng ta tưởng tượng ra những đứa trẻ con nó đang tập đi, chân nó rất là yếu ớt, nó đi chưa vững, thì người cha hoặc người mẹ phải đưa cái tay của mình ra để đỡ, để dìu, để dắt cái đứa con thơ, con bé của mình để cho nó đi được vững vàng, để cho nó đi được an toàn. Thì tương tự như vậy, chúng ta cũng giống như những đứa trẻ mà chúng ta cần phải nương tựa vào đạo sư, nương tựa vào chư Phật để chúng ta có thể đi được vững vàng hơn. Và như vậy là chúng ta quán tưởng về đạo sư ở trên đỉnh đầu của chúng ta, quán tưởng đạo sư ở phía trước mặt của chúng ta, và chúng ta thiền định về đạo sư, chúng ta chỉ tụng tâm chú của đạo sư. Thì đó chính là cách thiền định mạnh mẽ nhất và hiệu quả nhất để giúp chúng ta tịnh hóa cái tâm thức của mình, làm trong sạch cái tâm thức của mình. Lấy sổ. Okay, so now we do the practice. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến sang cái phần thực hành. Chúng ta các đạo hữu có thể nhìn trên màn hình và chúng ta mở cái quỹ của chúng ta theo cái sự hướng dẫn của thầy. Nirdoy lana memba yang taba zobe changchu rimbo che tobar cha. Tala endang ore shepe enda neparen chepe ki tarba tayan tamche chembe bardo enje bar shepa tayan je jen zoy shem. Mahai nanga endai nyembe sem jen tamche Dewa endai ten donga dai cha Nirdoy lana memba yang taba zobe changchu Rimbo enje tobar ya yanda la yanda ore enje benda neber enje bengi Dhaba yanda yanda je chembe bardo enje bar sheba Ha enje jen zo enje Ha nanga da enje sem jen tam Dewa da enje donga da enje Nirda lana memba yanda bar
zobe chanchu rinpoche dobarisha che do sai ma je bardo lunga yisa gewala ko ma shen bardo lunga yisa gewala dere ne zonde ni ma za dai zanje bardo lunga yisa gewala ngo Sanjian che dan zo jian jo na lai shang chu par du da ne cha su da ge jin son je pe zo na do la pen chre san je ru bar jo sang gen che dan zo jian jo na lai shang chu par du da ne cha su Dage jin soin je ben sona ro lai pen jre san je ru san jen che dan so jen jo na la jan chu par do da ne cha su Dage jin soin je ben sona je ro lai pen jre san je ru Mahai Nangka Dai Nyambe Semchen Tamche Dewa Dan Dewe Jodan Dembar Churunche Donga Dan Donga Je Jodan Tawar Churunche Donga Membe Dewa Dan Mentawar Churunche Nyeren Chadan Nyedon Dawe Tanyang La Never join my Nanga Nine Yambe Semchentam Dewa Dine Devi Judan Timber Hadan Dunga Judan Dawai Chu Dunga Mebe Dewa Dine Metro Chu Yeren Jadan Yedoin Tanya Lai Nebo Joy Ma Nanga Dai Nyambe Semchen Dewa Don Deve Judan Dember Joy Dunga Dai Dunga Judan Dawa Joy Dunga Mebe Dewa Dai Metro Joy Yerin Jadan Yedon Tanya Lai Nebo Joy Yo Inje No Jan Be Ma Inge Sordon Yan Zen Jo Inge Mo Ju Ye Be Ma Injo Ne She Kondo Engando Moembo Jen Jen Je Sudando Jen Je La Je Je Su Zoengo Ma Sende Ho Jen Yun Je No Jan Cong Be Man Ge Ser Dong Bu La Yang Zen Jo Ge Ngo Do Yin Be Ma Jo Ne She So Lo Gandai Pandai Mambai Je So Shenje La Je So Guru Pe Ma
Or Jen Yo Jin No Jan Song Be Ma Ke Sur Dong Boi La Yan Sen Cho Ge Ngo Ro Nye Be Ma Jo Ne Shi Ho Do Kan Ro Mon Bu Ko Che Kin Je Su Da Jin Je Lo Shi Shi Su Su Gu Ru Be Ma Si Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Be Chúng ta Zang cùng Guru Be tụng Ma chú ạ. Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Oma Hum Be Zang Guru Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ben Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru Be Ma Si De Hum Ma Hum Be Zang Guru
Banzan grup masu de hum ma hum banzan grup masu de hum ma hum bazar grup masu de hum ma hum banzan grup masu ma hum banzan grup masu de hum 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 ma hum banzan grup masu Uma hum bazan grup masu de hum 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 ma ho no sho de wa chen je shin kam su na wa ta ye tu je shin la zhe guo ben man zhong ne qin lang de zhan bo ling du zhou wei deng zhou de jun jie me ben tu jie jie wu jian ben ma zhong ne lai so zhen ba lun jian zhou bu rei xin jie lo jiao bu chi song de zhe min ji tu jia dong ju dan ne ma dong ba tu song jin jie me bu rei xin Jie zhi zhong jiao bu yin jin jin bu jiao bu qi zhu zhong wei du wu jian bei ma zhong ne lai zo wang de san ba lun jian zhu bu rei xin gu ne lun nu sen bu kan nan zi tu jian bei ji sen jian ma ri long bei sen jian nan zhen bei ba ni ma du ge sen jian ta zhe dong jin jie me bian du jie jie wu jian bei ma zhong ne lai so san ba ren jian du bu rei xin jie lo tu ne nin hian da lai du na ri gong ri bei jian den la xue yang ni de ni si che du dong la qi yang wo ci jun de su yin wen su xiang du den du qian zi bei du wu jian bei ma zhong ne lai so wang de san ba ren jian du bu rei xin nga jian dang man zui de ni ma la sim jian dang che ni mo yin dong ni mo yin dong ni yin dong a rang ju shu dian zhen du na jin zhi du ji de dian tu rin zhen bei lu ji jian wu jian bei ma zhong ne lai so san ba lun jian zhu bu rei xin jie lo wo so yin ji bei ma ge ta hu chung gu ru yin bo ji lan du bei zhe yin nian de zhan me ba so wu jian la sen de jian ko jian ko wo so yin ma bo do bu he de wu jian bei ma yin jian ne la so an de san ba lun jian du bu rei xin sim jian ju lun ji bei ne zhong zhe mi se dong he ne jian nian de zhen me ba so an de wu jian men jie la dong yin zhe ma yan ba jie nian ba se wu jian bei ma zhong ne lai so san ba lun jian du bu rei xin jie lo zhong wan da lang sa ju nian sim jin mu ge ne jie nian ba na yin nian de zhen me ba rei so wen jian kan zhuo no la zhou dong ji wang pong zhe gong se wai de wu jian bei ma yin jian ne lai zo wan de san ba lun jian du bu rei nei jin zhu wei tuan de de tuan na dang se so so me bie ba yin nian de zhen me ba so wan de wu jian yi da la da yin han rum bu ye lam ba re te zhen me wu jin ne bat ma zhu ne lai so san ba lun jian du bu rei xin jie lo ba yu nang zhu ren sa ha zhe bu yun zu xian lam ga na yin nian de zhen me ba rei so wu jin xie da nin bu guo qian bu qin zhe lam na zhen ba re te zhen wu jian bei ma yin jian ne lai zo wan de san ba lun jian du bu rei xin dao zi dong zhe tu zhi qie hua qian dou qin ji bei chang lai zhen
年的在没把人做的无间把我看到松，路边人间这把人的在没无间白马就那来说。Samba lunjen dobre shinje lo sacho meno jungye parche jule ninjen jube de shongze inyen de sa me pariso ujen jongwa she lamo je jongwa rangsa shiwa de ujen be ma jone lai zo de samba lunjen dobre shinje Lang song ji bian chang la yin dan bian zi, se chi cha pa chi bo yi nian ba. Yi nian de zang mian ba yin so wan de, wu jin sha jia xi gong ba. Zui ren mu ge mam sen lao ba yi, wu jin bian ma jun ne la yi so. Zang ba lun jian do ba ri xin ji lo, kang xi xi mi ma ge ta bu. 春家能不的千年吧，那一年的咱们不是说，我见多见过多人的吧，一千万的钱才找到，我见百万就那来说完的300人都不是钱。那么现在是7月对兄在那句动画照片你。一年在咱们不是说的无间好在住，另外今年新的你不是这无间白马就那来说，300人都不是新街路，就路也不是被跑多，春那年春冬来年吧，一年在咱们不是说。我见都说人间本都结业，出那让事出啊铁层。我见本满就那来说行的300人都不认识。咸阳来当姐姐王就是的，出那我不见见的。年的在面包说行的，我见的钱也不我。东出发在那西不西，无间白马就那来说，300轮间都不是现阶老，找主人东好前辈你，切不配起肩膀东好难得个没看东西到，一年的在没不是说的，无间都见不知名。我今天白马就那蓝色的300间路不新街路都说3间个人不见我这多难的外情，而且跟是人都差不多做完的说新街老。现在上院把去写完的300间，人把新街路人都送3间过来人不见，我这跟到的外景，而且故事等等长不做说完的说新街路，只能上院把去写完的300。如不是新街路，都是3间过来人不见，我这困难的外景。把这困难等等找不着，说完的说新街路，现在上月把去希望300人间如不是新街路。I will read in English this Tusum Sanje. Go back English once. Then you, Mr. Tung, you can read 3 times in Vietnamese, or you can just go ahead read in. I think you can just read in Vietnamese 3 times. Then those who follow English, they follow English. Those who follow Chinese, they follow Chinese. That so you can read in Vietnamese this 3 times. Okay. Yes, sir. So we will start from the beginning, or from where? Yeah, to some song. That's the six line prayer. Yeah. Yes. Các đại chúng thân mến, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tụng 3 lần bằng tiếng Việt cái bài cầu nguyện 6 dòng 8 tháng Đức Liên Hoa Sinh ạ. Các quý vị đạo hữu có thể nhìn lên trên màn hình
hoặc là có thể là nhìn ở trên nghi quỹ của mình ạ. Chúng ta cùng nhau tụng ạ. Ba đời chư Phật kết thành liên hoa sinh, Chúa tể đại lạc tất cả sự viên thành. Ôi đấng hàng ma dẹp trừ muôn chướng ngại, chí thành cầu khẩn xin Ngài ban phước lành, giúp con tiêu trừ ngoài trong mật các chướng, phước lành ban xuống mãn thành những ước mong. Lần thứ hai. Ba đời chư Phật kết thành liên hoa sinh, Chúa tể đại lạc tất cả sự viên thành. Ôi đấng hàng ma dẹp trừ muôn chướng ngại, chí thành cầu khẩn xin Ngài ban phước lành, giúp con tiêu trừ ngoài trong mật các chướng, phước lành ban xuống mãn thành những ước mong. Lần cuối cùng. Ba đời chư Phật kết thành liên hoa sinh, Chúa tể đại lạc tất cả sự viên thành. Ôi đấng hàng ma dẹp trừ muôn chướng ngại, chí thành cầu khẩn xin Ngài ban phước lành, giúp con tiêu trừ ngoài trong mật các chướng, phước lành ban xuống mãn thành những ước mong. Okay. Mahoy nganzru sanje nawa daye da yesun ju du jen jen bo ta yendo samba yendo jen do na la sanje chang sen ba me ko je ne je nganzru ba do me ba ye de wa je je sha wei shen gang de no jen de ne zen be je ma da yin je wa shen je bar ma je ma Nerunjene nonde janton shoinde kenda geme laimda bai Shanje sanje shansen danje jengeme Dubara shinje lado so Heyanda benzerde ya awan budanai Zoya mahoy Manchar sanje nawa daye da yesun jo do je jembo da do semba do je do na la sanje shanzen ba me konji de je manchar ba do me ba yi de wa je je sha we shen kante na jen de ne zen bu ju ma ta je wa shin ji ba ma je Derenjene nonde jandayen shoende genda gemelay dabai Shonje sanje shansen tamje jengeme Gobare jinje lando Heyanda yan benzerde ya Hawaim boda nayen zo Aho Manzara sanje nawan taye na yesun jo do je jembo ta yendo semba yendo jen yendo na la sanje shansen ba me ko je de je manzara ba do me ba yende wan je sha we jen ga te da jen de ne zembe chuma da je jen je ba ma je Derunjene nonte shando joyende genda gemelaim dabai Shonje sanje shansen tanje jengeme Dobre shinje lankuzo Deyan dayan benzer deya awain budanai Soy Shanjo yanze joyade mo Manje yan boy noy yan ju Jemboy yan boy em boy no ne yan ponto yan boy ju Yanjo yanzenjo hoyare yanboyen Mahanje yanbono
Okay. Rinpoche, I think quite a numbers are new today. And would you like to give them loan so that they can have the text and they can practice if they want to? Xin ban tổ chức thỉnh cầu Rinpoche, tại vì hôm nay có khá nhiều đạo hữu mới cho nên là ban tổ chức thỉnh cầu Rinpoche sẽ khẩu truyền lại nghi quỹ để cho tất cả các đạo hữu có thể tự thực hành được. I think Lung, I just do the 7 line and the Guru Bhuji mantra repeating, then I think it's okay. This is enough for Lung. Rinpoche nói rằng Rinpoche đã lặp đi lặp lại 7 lần cái bài cầu nguyện 7 dòng đến Đức Đạo sư Liên Hoa Sinh, cũng như là Rinpoche đã tụng chú liên tục rồi, thì coi như đấy cũng là một sự khẩu truyền đối với tất cả quý vị đạo hữu rồi ạ. Rinpoche là Namo Lama Dijin Dibego, Kunjo Sonja Rajan La, Nana Sanjana, Shinja Bada Jas, Sanjay Drova Kundu, Lama Sanja Dunene, Kala Vandu Tunaji, Lama Idam Hasoshi Nida Benin, then I should long I soon could just Shina Sanson Cheva when you chat the Jota Sanga Dula Jail, Medro Sanga Chong, Young Medici, Himbo Simjin Tension, Ho, Yanda Dorji Tendo Show. 우진 율진의 장섬 베마 계속 동보라 연생 초기 무릎니 베마 존에 셰소tra 코르도 칸로만 보고 추지 제순다 두시 신jel랍시 셰소 그룹에 마즈데 호 내존대로 심발라 저 다소 왕시고 대동원데 조동도 뭐니 정 원론전도 enzo hung Banzar, Benza, Guru, Padma, Siddhi, Hung, Om, Hung, Banzar, Benza, Guru, Padma, Siddhi, Hung, Om, Hung, Banzar, Benza, Guru, Padma, Siddhi, Hung. Om Om Banzar Guru Padma Siddhi Om Banzar Guru Padma Siddhi Om Banzar Guru Padma Siddhi Om Banzar Guru Padma Siddhi
Okay. So now this mantra, Guru Rinpoche mantra, you recite very powerful. So mantra Om Ahum, body, speech, and mind, right? And then body, speech, and mind is the container. It's like a container, you know. So now, what is the content? Now, what is the content? Content is the 5 mantra syllable. Guru Padma Siddhi Hum. This 5 Buddha, 5 wisdom, 5 blessing, 5 activity like that. Benzer and Guru Padma Siddhi Hum. You know. So this 5 blessing come to you. Where? Body, speech, and mind. Right? So Guru Rinpoche, body, speech, mind. Your body, speech, mind. And the blessing is 5 blessing. Right? Như vậy là chúng ta đã nhận được cái khẩu truyền, cái bài kệ dòng cầu nguyện đến Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh, cũng như là cầu nguyện là bài của minh chú của Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh là Om Ahum Bensa Guru Padma Siddhi Hum. Om Ahum có nghĩa là thân khẩu ý. Om Ahum nó giống như là cái bình chứa để làm gì, chứa cái gì. 5 cái âm tiết là 5 cái trục từ sau là Bensa Guru Padma Siddhi Hum, là 5 vị Phật, 5 vị sự gia trì. 5 cái sự gia trì của Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh đến từ thân khẩu ý của Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh, gia trì cho thân khẩu ý của chúng ta. Như vậy là câu chú của Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh là một câu chú rất là mạnh mẽ. Khi mà chúng ta thực hành với lòng tín tâm thì chúng ta sẽ thọ nhận được cái sự gia trì ở một độ rất là cao của Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh đối với cả thân khẩu ý của chúng ta. Lấy số. Yeah. Then, okay, I think Lung, maybe I give this the Zoom sign is a 6 line Vajra, 6 Vajra line. Và bây giờ thì thầy khẩu truyền thêm cho quý vị cái bài cầu nguyện 76 dòng với Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh. Rinpoche, we are sharing on Facebook. Is it okay? It's okay. So this okay. Okay. Ban tổ chức vừa mới thỉnh Rinpoche có thể chia sẻ trên Facebook được không? Nếu Rinpoche đồng ý ạ. Sum Sanje Guru Rinpoche Ngudru Kunda Dewai Chempe Parche Kunsa Dundun Chabu Sowan Depso Chinje Abdu So Shina Sanwe Parche Shiwa Dan Samba Lunje Dubur Shinje Lo. Yeah. So this prayer you can recite. You can do like this. You can recite the 7-line prayer, then Guru Rinpoche mantra, and you can recite the 6 Vajra line. So whenever you have face any difficulty situation in your life, if you feel very scared, especially if you have nightmare, if you're very scared. Như vậy là thầy vừa mới khẩu truyền thêm cho chúng ta cái bài nguyện gọi là 7 dòng kim cương để cầu nguyện đến Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh. Như vậy là trình tự là gì? Chúng ta đầu tiên chúng ta cầu nguyện bài cầu nguyện 7 dòng. Hung trong vùng Tây Bắc xứ Orient đản sinh từ giữ nghị và hoa sen ngày thành tựu chính quả viên mãn với quanh 7 nhiều chư thiên nữ theo bước chân ngài con tu tập. Xin cầu nguyện ngài để ban gia trì cho con Đạo Sư Liên Hoa thành tựu giả Guru Pema Siddhi Hum. Sau đó thì chúng ta tụng chú của ngài Om Ahum Benza Guru Pema Siddhi Hum. Sau đó thì chúng ta kết thúc bằng cái bài cầu nguyện 6 dòng này. Đặc biệt là khi nào mà chúng ta gặp những khó khăn, những chướng ngại trong cuộc sống, và đặc biệt là khi nào mà chúng ta rất là sợ hãi, đặc biệt là đêm mà chúng ta ngủ mà chúng ta gặp cái ác mộng, thì chúng ta hãy tụng chú và cầu nguyện đến ngài. Lấy số. Fear, scared. Fear is actually suffering. We are always scared. We are always feared because reason we are very attached to ourselves. So then everything is scary for us. We have to pray to Guru Rinpoche. Khi mà chúng ta có đối mặt với những cái sự sợ hãi, những cái sự lo lắng, thì chúng ta đấy chính là thời điểm mà chúng ta đau khổ. Lý do tại sao chúng ta đau khổ? Bởi vì là chúng ta quá bám chấp vào cái bản thân mình, cái ngã của mình.
khi mà chúng ta bám chấp như vậy thì dẫn đến sự đau khổ của chúng ta, sợ hãi, lo lắng của chúng ta. Và khi mà chúng ta sợ hãi và lo lắng như vậy thì chúng ta hãy cầu nguyện đến Đức Đạo sư Liên Hoa Sinh để xua tan những cái sự sợ hãi, lo lắng và đau khổ của chúng ta. Okay, so Yeah. all of you, you know, blessings to all of you, Guru Rinpoche, blessings to all of you and all the mother sentient beings. Thầy cầu nguyện Đức Đạo sư Liên Hoa Sinh sẽ gia trì cho tất cả quý vị đạo hữu và gia trì cho tất cả các chúng sinh. Yeah, that's all. Thank you, Rinpoche. Thank you, everybody, for joining us tonight for the practice. Please follow Rinpoche on the new Facebook page. I've actually put the link on the chat just now. Please open the link and then help to follow the new Facebook page. Thank you very much, and we'll see you again next time. Xin cảm ơn Rinpoche và xin cảm ơn tất cả quý vị đạo hữu. Ban tổ chức thì vừa mới công bố cái địa chỉ mới của website, cái Facebook của đạo sư Jose Rinpoche đời thứ 11. Quý vị có thể theo dõi tất cả những thông tin về các hoạt động Phật pháp của ngài cũng như là các bài giảng tiếp theo của ngài trên Facebook chính thức của ngài. Và xin được một lần nữa cảm ơn thầy và xin cảm ơn các đạo hữu. Xin được tùy hỷ công đức tu học các vị đạo hữu. Thank you very much, Rinpoche La. Good night, Rinpoche La. Have a very good time there. Thank you, Good night, Rinpoche. Rinpoche La. Xin cảm ơn tất cả quý vị đạo hữu ạ. Thank you so much, Rinpoche La. Thank you so much. Đạo hữu người Việt hôm nay nghe rõ rồi mà. Thank you, Rinpoche. Cảm ơn các đạo hữu. Xin chào các đạo hữu ở Đà Nẵng. Xin chào tất cả các đạo hữu ở đạo hữu ở Đà Nẵng hôm nay nghe rõ mà. Thank you. Vâng, xin cảm ơn các đạo hữu ạ. Xin cảm ơn các đạo hữu ạ. Vâng. Con chóc Zema, con chóc Rinpoche. càng vui đoàn. Thank you, Rinpoche. Thank you, Rinpoche. Thank you, Rinpoche. Vâng, cảm ơn Dương Hoàng Minh Phúc, rất nhiều đạo hữu, Anh Nguyễn, Đoàn Thị Thảo, vâng, rất nhiều đạo hữu. Cái trò này là Đạo hữu Ma Trích Châu, Dầu, đạo hữu Mai Lê, rất nhiều đạo Hoàng Diệu, Tu Hiền, Việt Cao. Các đạo hữu có thể gửi nhắn cho ban tổ chức để lấy ghi quỹ hoặc có thể liên lạc với trước là chị Cẩm Tiên hoặc chị ghi quỹ ạ. Vâng, xin cảm ơn các đạo hữu ạ. Xin cảm ơn Kim Phương, Justin, Thanh, rất nhiều. Hôm nay là 6 đến 200 đạo hữu. Thank you, Rinpoche. Looking forward to see you very soon, Rinpoche. Thank you so much, Rinpoche. Thank you, Rinpoche. Thank you, Rinpoche. Rinpoche chúc các con tất cả đạo hữu mọi điều tốt lành và hãy bảo trọng. Xin cảm ơn. Hẹn gặp lại ạ. Thank you, Rinpoche. Bye, Rinpoche. Thank you, Rinpoche. See you again. Hải Phòng, Việt Nam. See you again, Rinpoche. Thank you and goodbye, Rinpoche. See you again, Rinpoche. Rinpoche. See you again, Rinpoche. Thank you, Rinpoche. Hả? Thank you, Rinpoche là đâu? Cái là anh nào? Thank you, Rinpoche là thầy này tao cảm ơn Hương rất nhiều. Có lúc có thể gọi là Rinpoche, Rinpoche là Cảm ơn em Hương. ai nói sao? Thank you, Rinpoche. See you again. Thì hồi trước thầy này có về Việt Nam mà thầy về Việt Nam mà tôi đã 2 năm có gặp đâu.
See you again. Rồi. Okay. To visit Vietnam 2 times and I couldn't not. You Vietnam instead of Thank you, Rinpoche. yeah. Thank you, Rinpoche. I am Vietnam. Ôi giời, bà mặt đẹp quá. Này đẹp quá. Rinpoche has left the Zoom, so I'll be Đẹp turning quá. off right now. See you again next time. Bye bye. Thì người Việt này, người Việt, người Việt là cái lớp hàng đầu